Cái hồn kia, lại đây một chút. Đại ca mày có chuyện muốn hỏi đây. Ta làm thuê ở địa phủ suốt 30 năm. Khó khăn là mới leo lên được vị trí này. Lại bị Diêm Vương đá cho một phát nổ đom đóm mắt. Ta còn chưa kịp nhập vào xác, đã bị thằng bạn cũ mấy chục năm không gặp lôi đến một nơi bị ám. Hắn vốn muốn bảo ta đi hẹo, nhưng đâu biết ở địa phủ ta chính là người quản bắt quỷ, mà con quỷ trước mắt này chính là đứa năm xưa đích thân ta tiễn xuống dưới. Cô chú là gì ấy nhỉ? Kể nó đi. Ta muốn phát tài là sẽ phát tài to. Ông nội ơi, mau về nhà con chơi nào. Ông thuê người ở đâu mà không chuyên nghiệp thế? Trong phim đạo sĩ lập đàn làm phép hương trúc, chỉ cần chỉ tay một cái là cháy luôn mà. Nói nhỏ thôi, đó là diễn viên đóng mà. Với lại người ta vốn đòi 10 vạn. Nể mặt bạn học cũ mới đến giúp đây. Thôi đi, ông thuê diễn viên mà trả tận 10 vạn à? Công trường này đen đủi thật đấy. Thiên linh linh địa linh linh, ác quỷ mau hiện hình. Đừng trốn nữa, ta thấy ngươi rồi nhé. Anh, gió lốc là thứ không sạch sẽ. Mau nhổ nước miếng đi. Này các người làm gì vậy? Đây là khí trường ta tạo ra mà. Không phải quỷ đâu, ha ha. Cút xéo đi cái đồ quỷ kia. Ngươi mà không ra là lão tử mất sạch mặt mũi đấy. Ngày đầu đi làm đã bị linh hồn trêu chọc thế này, lỡ truyền về địa phủ thì hỏng, ta hết nổi tiếng luôn. Cái thằng đần nào đang kêu là cái gì thế? Bố sao thế? Tiểu đệ dám chọc vào ta sao? Chân Hy đại ca thả tôi ra, tôi là con trai ruột của ông đây. Mẹ ơi, con không muốn về nhà, con không tăng ca nữa đâu. Láo xược. Vương ngươi, lao tử là quỷ chứ không phải cương thi. Ha ha ha, ngại quá ngại quá. Quên mất tổ mà không đúng. Ngươi không phải đạo sĩ, ngươi cũng là quỷ. Ngươi là âm sai, hừ. Giờ biết sợ rồi à? Lúc nãy chẳng phải hống hách lắm sao? Còn đòi làm ta ra đi. Tôi không cố ý đâu. Tôi chỉ đang ngủ một giấc thôi mà. Ngủ mà lại chọn công trường bệnh viện à? Ngươi cũng biết chọn chỗ đấy nhỉ? Tôi sai rồi, tôi không nhát người nữa đâu. Tha cho tôi một mạng đi. Âm gian có phong, dương gian có luật. Ngươi làm loạn nhân gian, làm tổn hại mạng người, bắt buộc phải đi theo ta. Câu hồn cưỡng chế. Âm khí đen kỳ cuồn cuộn như chiều dâng, tan biến trong nháy mắt, hình thái ác độc. Di ẩn đang dần bị thu vào trong luồng âm khí vô hình. Ta nhất định sẽ quay trở lại. Sau khi di ẩn hoàn toàn biến mất, mặt trăng lại hiện ra lần nữa. Nhiệm vụ bắt giữ lệ quỷ đã hoàn thành. Nhận được phần thưởng linh hồn đan X3. Đại sư đỉnh quá, một chiêu là xong. Trần đại sư anh quá đỉnh luôn. Số tiền còn lại tôi sẽ chuyển cho anh ngay. Trừ tà diệt ác, chuyện của vạn vật, anh vẫn nên đi xem bố mình trước đi. Bố sao thế này, đừng làm con sợ mà. Mau có ai lại giúp một tay với. Cùng lúc đó, cục an ninh đại hạ, trong đặc quản cục phân cục Tây Hạ. Đại ca, anh kiến thức sâu rộng, có nhìn ra hắn rốt cuộc là người hay là quỷ không? Hắn mặc đạo bào, hình như định lập đàn, làm phép thì chắc chắn là đạo sĩ rồi. Ngay cả cái này mà cậu cũng không nhìn ra à? Âm khí mạnh thật đấy. Người này mặc đạo bào, rõ ràng là người sống. Sao lại có âm khí nặng nề đến vậy? Cậu hỏi tôi thì tôi biết hỏi ai. Đây là tất cả thông tin về cuộc đời hắn. Trần Hoài Nghĩa là vị tu sĩ đạo gia ở Ngô Thành phải không nhỉ? Nếu tôi nhớ không lầm thì ông ấy tu luyện đạo pháp của Thanh Sáu phái. Sao thủ đoạn của con trai ông ta lại tà môn thế này? Lão Hà có phải đang ở phía Ngô Thành không? Liên lạc bảo lão đi dò xét lai lịch thằng nhóc này xem sao. Đây chính là linh hồn đan sao? Nhìn cũng thường thôi, để thúc đẩy tu vi xem nào. Linh hồn đan vừa chạm vào âm khí liền tan ra ngay, hóa thành một luồng khí lưu, chui tọt vào giữa chân mày của Trần Dương. Khoảng 20 phút sau khi luyện hóa xong cả 3 viên linh hồn đan, sức mạnh linh hồn vô hình trong thức hải hội tụ lại, ngưng tụ thành một tiểu nhân cao 9 tấc. Đây là, mà lúc này, đối diện tiệm mai táng, cửa kính của một chiếc xe đen từ từ hạ xuống. Một lão giả ngước nhìn về phía tiệm mai táng đối diện. Cục trưởng bảo mình điều tra chủ cửa tiệm này. Vậy thì để ta âm thần xuất khiếu một phen, để dò xét thực lực của hắn xem sao. Vừa nhắm mắt lại, đột nhiên, từ trong tiệm mai táng đối diện, một luồng âm phong rít gào lao ra. Lão giả nhanh tay rút ra một lá bùa đạo gia. Uy thế lớn thật đấy. Âm thần của đạo gia sao? Không đúng, âm thần đạo gia không có âm khí nồng nặc như vậy. Chẳng lẽ trong tiệm mai táng này giấu một con hồng y lệ quỷ?
Xuyên tường, nhìn thấu. Bay lượn trên trời, vui phết nhỉ. Vãi thật, con chó này mở thiên nhãn rồi à? Nó lại nhìn thấy mình mới ghê chứ. Trần Dương lùi thủi xuyên tường chạy mất. Bay thẳng một mạch về lại tiệm mai táng, nhanh chóng nhập lại vào xác. Cái thân hồn này tiêu tốn năng lượng quá, còn mệt hơn cả tăng ca thâu đêm hồi trước nữa. Cục trưởng, tên Trần Dương đó không phải người. Hắn là Hồng Y lệ quỷ đấy. Âm khí ngút trời luôn. Khu náo nhiệt mà xuất hiện Hồng Y, sắp có chuyện lớn rồi. Biết rồi, cứ về trước đi, đừng có manh động. Đại ca, đánh không lại thì gọi hội thôi. Lương tháng chúng ta có 3 củ hà, chẳng đáng để liều mạng đâu. Cậu, cái gì mà cậu im mồm đi. Ngày hôm sau, Chu Cường mang theo rượu ngon và 10 vạn tiền mặt đến. Ây da, bạn học cũ cả mà, giúp chút xíu thôi có gì đâu, không lấy thì phí. 10 vạn tệ cộng thêm tiền từ nền tảng nữa, lời đậm luôn. Sau khi hỏi thăm vài câu, Chu Cường liền vội vã rời đi. Gần đến giữa trưa, một cặp đôi nam thanh nữ tú bước vào cửa. Chủ quán cho một chiếc pha di giấy, một căn biệt thự giấy, thêm một chiếc du thuyền nữa, làm thêm 2 cô em xinh tươi nữa nhé. Cứ làm theo 2 mẫu này để đốt cho ông nội tôi. Em họ Thái Văn cơ à? Cha, cậu đúng là cháu ngoan của ông đấy, hi hi. Chứ còn gì nữa, tôi nói anh nghe. Đây là tiền cọc. Vãi trưởng, tay của thằng nhóc này lạnh ngắt như vừa vớt từ ngăn đá ra vậy. Trần lão bản, số hàng này cứ gửi ở chỗ anh nhé. Tôi để lại thông tin liên lạc. Khi nào làm xong thì báo tôi một tiếng, tôi sẽ qua lấy luôn một thể. Được thôi. Vậy tụi tôi xin phép đi trước đây. Mua nhiều đồ xịn thế này, đúng là một đứa trẻ có hiếu. Sau khi tiễn 2 người đi xong, Trần Dương cũng xách theo 10 vạn tệ, cưỡi con xe điện đi ra ngoài. Không ngờ lão Hà cũng có lúc nhìn nhầm. Cái anh Trần Dương này rõ ràng là người sống mà. Vương Lâm, cậu thấy sao? Chị Lâm Diệu à? Cái tay Trần Dương đó có khi thật sự không phải người đâu. Người hắn lạnh toát luôn. Nhiệt độ của người bình thường tuyệt đối không bao giờ như thế cả. Còn về phía Trần Dương, vừa mới gửi tiền vào ngân hàng xong đã nhận được cuộc gọi từ Cố Dĩnh Huy. 10 phút sau, 2 người đã có mặt tại một quán bia đư. Vãi thật, sao tay ông lạnh như vừa bốc từ nhà xác ra thế này? Ông đang sốt rồi hả? Thì tôi bị chứng người lạnh mà. Thiếu khí không được à? Nào, lùi ra đi, kinh quá, gớm chết đi được, mau đánh bóng đi. Trong lúc đánh, Trần Dương liền tranh thủ dùng hắc. Vừa khai gậy đã dọn sạch bàn luôn. Ông hắc chắc luôn chứ gì nữa. Trước đây ông đánh gà như chó vậy. Đó là do chưa bung lụa thôi. Tiếp đi, tôi không tin đâu. Ván này để tôi khai gậy cho. Vừa đánh đi đơ, Cố Dĩnh Huy vừa kể về thảm án thôn Cừu Khẩu. Chỉ vì mảnh đất của nhà Trương Ngạn Bân nằm sát cạnh đất của Ngô Kinh Hải, mà Trương Ngạn Bân lại là đại ca đầu gấu trong thôn, khiến mảnh đất nhà Ngô Kinh Hải bị chiếm mất gần hơn nửa mẫu đất. Hắn đã nhiều lần báo cáo lên trên, nhưng cuối cùng đều không đi đến đâu cả. Trái lại Trương Ngạn Bân còn hống hách hơn, ngày nào cũng ra trước cổng nhà Ngô Kinh Hải đi vệ sinh, vứt tàn thuốc vào đống củi ngô nhà người ta. Đến năm nay khi nhà Ngô Kinh Hải định xây nhà mới, tường vừa xây được một nửa, Trương Ngạn Bân lại khăng khăng bảo Ngô Kinh Hải lấn chiếm đất nhà mình. Thế là xảy ra cãi vã. Ngô Kinh Hải còn bị đập một gậy vào đầu. Chân trước vừa vào bệnh viện thì chân sau, Trương Ngạn Bân đã cho san phẳng bức tường nhà Ngô Kinh Hải vừa mới xây xong. Chuyện này coi như đã chọc giận hoàn toàn người hiền lành này rồi. Nghe nói buổi tối có hàng xóm trong thôn nhìn thấy Ngô Kinh Hải cầm theo một món đồ chơi nóng sang nhà Trương Ngạn Bân để nói chuyện phải trái. Kết quả Trương Ngạn Bân khinh thường Ngô Kinh Hải, còn đưa cổ ra thách thức. Thế là cả nhà 5 người bay màu hết luôn. Nhưng hung thủ Ngô Kinh Hải thì suốt quá trình đều hôn mê, ở bệnh viện không thể ra khỏi cửa được. Ông thấy có kỳ quái không cơ chứ? Phân thân nhập hồn, nghe cũng hợp lý đấy. Hôm qua ông còn bảo tôi phải tin vào khoa học mà. Khoa học không giải thích được thì là việc của âm gian rồi. Thế án đã phá chưa? Phá gì mà phá, nhưng tôi nghe người trong đội nói phía trên có một bộ phận đặc biệt chuyên trách điều tra những vụ án bí ẩn này. Vụ này chắc cũng sẽ được bàn giao qua đó thôi. Lâu, cái gì? Ngô Kinh Hải tỉnh lại rồi à? Còn đánh cả mấy chú công an rồi chạy mất rồi á? Mà con này nhảy từ tầng 4 xuống nữa hả? Được rồi, tôi biết rồi. Đến ngay đây, sắp có chuyện rồi. Trần Dương, ông có xe không? Chở tôi đến bệnh viện thành phố với. Trần Dương cưới con xe điện chở Cố Dĩnh Huy phóng như bay. Chậm thôi, đây là xe điện chứ không phải xe đua F1 đâu. Vượt đèn vàng là bị trừ điểm đấy. Bám chắc vào, đến muộn là quỷ nó bay màu mất bây giờ. Tên hung thủ đó biết khinh công, từ tầng 4 bay xuống đấy. Tranh thủ lúc hắn còn đang bị nhập, Trần Dương lách vào bên trong, liền nhìn thấy tàn dư âm khí trong phòng bệnh. Đồng thời cũng nhìn thấy 2 bóng dáng quen thuộc. 4 mắt nhìn nhau, không khí bỗng chốc đông cứng lại. Chính là hắn, tên quỷ tay lạnh kia. Hồng Y lệ quỷ cũng có thể nhìn thấy âm khí sao? Hắn rốt cuộc là loại người gì vậy? Vãi thật, sao bọn họ lại ở đây nhỉ? Bộ phận đặc biệt chuyên trách điều tra những vụ án bí ẩn này. Mình mới ra tay có một lần đêm qua thôi mà, thế mà đã bị nhắm vào rồi sao?
Trần lão bản, hi hi, Vương tiên sinh. Thật khéo quá, anh cũng đến khám bệnh à? Khám bệnh cái gì? Một con quỷ mà đói đi khám bệnh à? Định lừa ai không biết. Trần lão bản, trước mặt anh tôi nào dám xưng là tiên sinh. Cứ gọi tôi là Tiểu Vương là được rồi. Ha ha ha, Trần lão bản anh kiến thức sâu rộng. Vụ án này anh xem giúp xem có gì bất thường không? Không được. Tôi chỉ là một người làm nghề mai táng thôi, không có bản lĩnh đó đâu. Với thân phận và thực lực của anh, lũ tiểu quỷ quậy phá này sao qua được pháp nhãn của anh chứ? Ngươi biết thân phận của ta sao? Đặc quản cục gì mà ghê vậy trời? Đến cả một chút thân phận âm sai của mình cũng bị bới ra rồi. Thì, ây da, vậy để tôi xem thử một chút vậy. Vừa bước vào phòng bệnh, đập vào mắt là một cảm giác lạnh sống lưng. Cái này nhìn ra được nhiều thứ lắm đây. Này Tiểu Vương, cậu thấy thế nào? Ngô Kinh Hải chắc là bị ác quỷ nhập vào rồi. Từ bệnh viện đến thôn Cừu Khẩu, khoảng cách 50 dặm mà quay về xử lý người, ít nhất cũng cấp Hồng Y. Thằng nhóc này mới chính là đại ca Hồng Y nè, lại còn giả vờ lại đây hỏi mình nữa chứ. Biên bản của cảnh sát đâu rồi? Chẳng phải bảo là lấy lời khai báo án bị thương à? Chưa có sao? Được rồi, tôi biết rồi. Ở thôn Cừu Khẩu có người nhìn thấy Ngô Kinh Hải. Hắn không chạy mà lại quay về đó. Đây là đi tự thú hay là đi tìm đường hẹo vậy? Gần như cùng lúc đó, Cố Dĩnh Huy cũng nhận được tin tức hung thủ đã quay lại thôn. Quay đầu về thôn Cừu Khẩu ngay. Rõ rồi ạ. Các đồng chí cảnh sát ơi, Ngô Kinh Hải đang cầm đồ chơi nóng ở nhà kia, mau bắt hắn đi. Lúc này đội cảnh sát đã bao vây lấy Ngô Kinh Hải. Bên ngoài tường rào nhà hắn, một nửa sân vườn lộn xộn như bãi rác vậy. Đội trưởng Tô, Ngô Kinh Hải đã tự đăng xuất rồi. Tạm thời đừng vào trong vội, chúng ta bảo vệ hiện trường cái đã. Phía trên vừa gửi tin nhắn xuống, nói vụ này đã có người tiếp nhận rồi. Trang dây cảnh báo đi, giải tán đám đông đi, bảo mấy người đang quay phim chụp ảnh kia xóa hết đi. Chẳng lẽ là bộ phận đặc biệt trong truyền thuyết sao? Một lát sau, một chiếc xe đen biển số đỏ lao tới. Cố Dĩnh Huy giương cổ lên nhìn. Vương Lâm sau khi xuống xe nhanh chóng cúi người che chắn cửa xe. Trần lão bản, anh thong thả xuống xe, cẩn thận kẻo cụng đầu đấy. Biết điều đấy, vãi thật. Ai là Tô Kiến Quân? Tôi là Vương Lâm thuộc đặc quản cục. Vụ này tôi tiếp quản, yêu cầu các anh toàn lực phối hợp. Phối hợp, nhất định chúng tôi sẽ phối hợp. Đúng là tuổi trẻ chưa trải sự đời mà. Vừa dứt lời, Trần Dương đi về phía Cố Dĩnh Huy. Cố Dĩnh Huy đấm một phát vào ngực Trần Dương. Vãi thật, cái gì thế này? Người này với tên quỷ kia là cùng một ruột à? Vương tiên sinh, vị đó là đội trưởng Tô, chuyện không nên hỏi thì đừng hỏi. Đưa tôi đến hiện trường đi. Này Trần Dương, ông giấu kỹ thật đấy. Đến cả anh em mà cũng lừa, thật sự không phải như ông nghĩ đâu. Tôi hiểu mà, bộ phận đặc biệt phải bảo mật. Nay tôi mới biết đặc quản cục là cái gì đấy. Tôi không phải người của họ, chỉ là đến giúp một tay thôi mà. Thế sao họ lại tìm đến ông? Hi hi, thì thực ra tôi có biết chút pháp thuật, nên họ mới tìm đến tôi đấy. Pháp thuật à? Được rồi, để sau hãy nói tiếp. Trần lão bản, anh thấy vụ này thế nào? Anh thấy sao? Không còn đường chạy. Nghĩ quẩn vì sợ tội thôi. Tôi và Lâm Diệu đều là võ giả, không giỏi việc khám nghiệm hiện trường cho lắm. Phải đợi thú y đến mới có thể đưa ra kết luận được. Thú y à? Hi hi, trước đây ông ấy mở tiệm thú y, nên biệt danh là thú y. Trần Dương đi một vòng quanh căn phòng, không chỉ nhìn lướt qua tấm ảnh cưới, mà phía dưới là một chiếc tủ nhỏ. Trên tủ đặt một bát hương. Trong bát hương cắm 3 nén nhang vẫn chưa cháy hết, mà phía sau bát hương là một bức tượng cao khoảng nửa thước. Đây là cái mô hình gì vậy? Có vấn đề à? Ngô Kinh Hải là một gã đàn ông 36 tuổi khờ khạo mà lại chơi mô hình à? Lại còn thắp hương cho mô hình nữa. Các ông định chơi đùa hả? Âm khí trên người Ngô Kinh Hải rất tạp loạn, cứ như quỷ lão vậy đó. Bức tượng này có âm khí rất đáng nghi. Phát hiện nhiệm vụ, tà thần mê hoặc lòng người. Trạng thái, đang thực hiện. Tiêu diệt tà thần, phần thưởng tu vi, 1000. Nhiếp hồn linh. Lại đây nào, Trần lão bản, thứ này thật sự có vấn đề sao? Hắn cố ý từ bệnh viện chạy về đây để quỳ lạy thần tiên. Không phải vì sợ tội, mà là để tế lễ cho bức tượng này. Đây chính là tà thần. Hắn dùng máu thịt và linh hồn để giao dịch, để tiễn cả nhà họ Trương đi hết sạch. Mà lúc này, bên nhà Trương Ngạn bần sát vách, 5 cái xác đã được đậy vải trắng, người thân quỳ đầy đất, khóc lóc thảm thiết. Mẹ ơi, con bất hiếu quá. Con cả đứa em trai đáng thương của con nữa. Con bé Uyển Nhi mới có 8 tuổi thôi mà. Tên Ngô Kinh Hải trời đánh kia sao hắn lại tàn nhẫn như vậy chứ? Trương đại ca đang khóc dở chừng, đột nhiên những cái xác đang đậy vải trắng kia bỗng nghe thấy tiếng động lạ vài lần. Mẹ ơi, ngồi dậy rồi kìa. Tiếng gì vậy? Nhà Ngô Kinh Hải ở ngay sát vách thôi. Tất cả mọi người đồng loạt lao ra khỏi nhà, còn người nhà họ Trương thì chạy hết ra cổng. Hiện trường lập tức hỗn loạn như một nồi cháo heo. Dương ca, xác vùng dậy rồi. Trần lão bản, đây cũng là do tà thần làm mà. Âm khí đang bộc phát rất dữ dội, uy lực của tà thần còn sót lại đấy. Hoảng cái gì, chỉ là một chút âm khí dư thừa thôi. Xem ta đây. Tà thần chưa diệt tận, lửa dư vẫn còn tiếp diễn. Đúng là một rắc rối lớn mà. Ôi đại sư cứu mạng với. Các người cũng vậy à?
老欢，你先等。 Đợi chút. 我还有断才一位展示。我是巴布尔本，他是本布尔巴，巴布尔本布尔巴，两个快乐小妖怪，人见人爱美如花。停。 Vãi thật, bà lão này thành tinh rồi à? Là tàn hồn của ta thân nhập vào xác đây. Xử lý họ xong rồi thì đừng có lại đây xử lý tôi đấy nhé. Giây tiếp theo, cái xác của bà lão đổ gục xuống đất. Một luồng hắc khí khó có thể nhìn thấy bằng mắt thường lại chui tọt vào trong tấm vải trắng bên cạnh. Nó xuyên qua tấm vải trắng rồi hất tung lên. Cẩn thận đấy. Muốn chạy sao? Trần Dương rảo bước đuổi theo, khắp người hắc khí cuồn cuộn, nhiệt độ giảm xuống đột ngột, âm khí mạnh thật đấy. Trần lão bản trông còn đáng sợ hơn cả quỷ nữa. Lâm Diệu ơi, đợi tôi với. Anh, đây chẳng phải là đứa trẻ đã mất của nhà họ Trương sao? Gặp quỷ thật rồi. Đứng lại, ai dám chạy ta cho đắng suất luôn. Trần lão bản đuổi kịp rồi. Ha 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 ha. Ngươi tự mình chui ra hay để ta lôi ngươi ra đây? Mau ra đây nhanh lên. Cẩn thận đấy, đặc quản cục tụi ta có nhiều thủ đoạn khiến người phải nghi ngờ nhân sinh luôn đó. Chỉ là tàn hồn thôi mà, chuyện nhỏ. Trần Dương giơ tay thi triển câu hồn thuật chộp lấy hư không. Linh hồn của một ông cụ bị lôi ra ngoài. Ôi trời, lôi nhầm người rồi. Đỉnh đầu của một ông cụ khác bốc ra khói đen. Trần Dương túm chặt lấy một cái bóng đen, thu phục thành một bóng hình nhỏ bé, ha ha ha. 下边阴间，他以前也是鬼差。 Bản lĩnh, đúng là bản lĩnh thật sự. Từ nhiệm vụ hoàn thành, phần thưởng tu vi 1000. Pháp bảo nhiếp hồn linh. Cái thứ này là gì vậy nhỉ? Sao không thấy kêu gì thế? Đa tạ Trần lão bản. Theo quy định thưởng của cục chúng tôi, đối với những vụ án linh dị như thế này, tiền thưởng khoảng từ 30 đến 50 vạn tệ. Tôi sẽ báo cáo lên trên ngay. Tiêu diệt quỷ mà cũng có tiền sao? Được đấy. Sau đó Vương Lâm ở lại thôn để giải quyết hậu quả. Lâm Diệu lái xe đưa Trần Dương về lại Ngô Thành. Lâm tiểu thư, đặc quản cục rốt cuộc là đơn vị gì thế? Là bộ phận bí mật quốc gia, quản lý linh dị, giám sát giới tu đạo, để ngăn chặn những kẻ gây loạn trong giang hồ. Linh khí khôi phục bắt đầu từ khi nào vậy? Khoảng 5 năm 2012, đặc quản cục thành lập 5 năm 2015. Mấy năm gần đây chuyện quái lạ ngày càng nhiều. Nhiệt độ cơ thể là 0 độ C. Vậy rốt cuộc tôi đã đăng xuất chưa vậy trời? Lương ca, Lương bố ơi, dạy tôi võ công đi mà. Đừng gọi tôi là quỷ nữa, anh em một nhà mà, anh em mà. Tôi sai rồi, ông là bố tôi được chưa? Sinh cha con chúng ta thế này, phải dạy tôi đi chứ. Pháp lực lại là màu đen, ông là đại ca ma đạo à? Phì phui cái mồm. Tôi là âm sai của công ty chính đạo đấy. Có biên chế hẳn hoi đầy nhé. Thế có thể giúp tôi hỏi đặc quản cục xin mấy bộ công pháp võ đạo được không? Được rồi, con trai ngoan của bố, bố yêu con lắm. Đồ quỷ này, tránh ra đi. Trần đại sư, cầu xin anh cứu tôi với. Bệnh viện không khám ra bệnh gì cả, nhưng cứ hôn mê suốt thôi, chắc là bị dọa cho mất hồn rồi. Gọi hồn về là được. Để tôi đi chuẩn bị một chút. Cậu đưa bố cậu đến công trường hôm qua đi. Đợi tôi ở đó là được. Tất cả nghe theo đại sư hết. Tôi cũng muốn đi. Sau khi Chu Cường rời đi, Trần Dương mở máy tính lên. Hồn vía bay mất rồi thì làm sao bây giờ? Nước đến chân mới nhảy à? Ông định lên mạng học pháp thuật đấy hả? Cách gọi hồn trong dân gian nhiều quá, mà không có câu chú thì không dùng được. Hất xì. Con chưa ăn đã đòi làm đại sư, gọi hồn ông biết không? Biết chứ. Thế cũng không được. Đây là cứu bố tôi đấy. Hừ, tôi không tin đâu. Hôn mà không về thì thành người thực vật đấy. Tôi đi trước đây. Vậy thì đánh đắc tội vậy nhé. Ôi trời, hình như cận thị nhẹ nên nhìn loạn xạ rồi. Hay, tôi không tin đâu, tôi xỉu luôn rồi nè. Để ông ấy ngủ cho ngon giấc chút. Chu Cường và Cố Dĩnh Huy khiêng người vào giữa. Sau đó tắt hết đèn đi. Trần Dương liền thắp nến và đốt tiền giấy ở 4 góc để dẫn đường. Chu Cường ra ngoài kia quỳ xuống mà đốt vừa khóc vừa gọi to vào, bố ơi mau về đi. Hồn về đi thôi, hồn về đi thôi. Nhưng nhớ kỹ, tuyệt đối không được ngoảnh đầu lại. Lão Cố à, hi hi, hay là để tôi quay phim lại nhé. Quay cái vẹo gì, lau mà giúp đi. Ông cũng vào phụ một tay. Lát nữa tôi sẽ làm phép đọc chú. Đọc xong tôi sẽ ra hiệu cho ông giải gạo. Khi giải gạo phải tung từ vai ra phía sau. Nếu nghe thấy ai gọi tên cũng tuyệt đối không được nhìn lại. Rõ rồi đại sư. Sau khi 3 người đã đứng đúng vị trí của mình, mau trở về đi.
Thiên linh linh địa linh linh, âm dương lượng giới hiện quỷ linh. Cấp cấp như luật lệnh, giải. Các vị thần tiên phù hộ độ trì. Lão Trần ơi, ông bay màu thật rồi à? Cái ngữ nhà ông là đang giày gạo hay đang đổ thóc thế? Nhiều thế mà đã hết sạch rồi sao? Bỗng nhiên cuồng phong nổi lên dữ dội, anh nén lập lờ duyên dáng. Tôi không muốn đăng xuất đâu. Cái gì thế này? Tôi cảm thấy có ai đó đang leo trên lưng mình, muốn ngoảnh lại quá. Đừng quay đầu. Trần Dương ngước mắt nhìn lên. Bên ngoài nhà dày đặc hàng chục bóng ma. Con thì bò, con thì nhảy, đủ loại hình thù. Bảo là gọi hồn mà sao gọi đến cả một trung đội thế này. Lão Trần, lưng tôi có phải có cái gì đang bò lên không? Lạnh sống lưng quá đi mất. Còn có bàn tay lớn đang bóp cổ tôi nữa này. Khoảng cái gì, chỉ là một cô bé tầm 5-6 tuổi thôi. Mặc váy công chúa, búi tóc cù tỏi, da dẻ hơi trắng bệch một chút. Hơi chảnh thôi chứ không làm hại ai đâu. Ở phía bên kia, Chu Cường đang đốt tiền vàng trên đất. Vừa mới châm lửa vào chậu sắt. Phun một cái, lửa bị thổi tắt ngóm. Chu Cường run rẩy châm lửa lại lần nữa. Lửa vừa bén lên lại bị một hơi thổi tắt. Trần lão bản, có kẻ khuất mặt đang trêu tôi. Bình tĩnh, chỉ là một nhóc tì đầu chọc đang nghịch ngợm thôi. Nó thích chơi trò thổi nến với ông đấy. Làm âm sai sướng thật đấy chứ. Sở hữu thiên nhãn nhìn thấu vạn vật, mấy thứ tà ác mà người phàm không thấy được. Tôi chỉ cần liếc mắt là rõ một. Đến rồi, Chu Cường, bố ông đã trở về rồi đây. Trong màn đêm mịt mù, một linh hồn có diện mạo y hệt bố Chu Cường đang ngơ ngác trôi dạt khắp nơi. Trần Dương một tay kết ẩn, thi triển chiêu câu hồn, chụp lấy linh hồn từ xa kéo lại, vung tay một cái, đẩy thẳng linh hồn vào cơ thể bố Chu Cường. Cuối cùng cũng tìm về được rồi, chậm chút nữa là bay màu vĩnh viễn luôn đấy. Trần Dương bước chân ra khỏi phòng, nhận lấy sấp tiền vàng từ đôi tay run rẩy của Chu Cường, lấy bật lửa ra định châm thuốc. Nhóc tì đầu chọc kia lại ghé sát định thổi tắt lửa. Nghịch ngợm thế là đủ rồi nhé con trai. Hô. Nhóc con, tưởng ta không xử lý được nhóc chắc. Trần Dương châm lửa đốt tiền vàng lần nữa, hướng về bốn phía chắp tay hành lễ. Các vị tiền bối, vong hồn đêm nay được người ủy thác gọi về, có chút quấy rầy, mong chư vị đêm nay lượng thứ cho. Chút lòng thành xin các vị nhận cho vui vẻ. Xin hãy tạo điều kiện rồi ai đi đường nấy. Ném cả sấp tiền vàng vào chậu sắt. Ngọn lửa bùng lên hóa thành cho bụi bay khắp trời. Nhiều cô hồn dã quỷ lao tới nhặt tiền bạc, sau đó vui vẻ quay người rời đi. Nhưng vẫn còn vài kẻ tham lam vô độ, cứ nhìn chằm chằm vào sấp tiền còn lại trong tay Trần Dương, mắt cứ sáng rực cả lên. Tiện thể đêm nay tăng ca kiếm chút thành tích luôn vậy. Linh khí lập tức bao quanh cơ thể, mặt đất nổi lên một trận lốc nhỏ. Giơ tay thu phục linh hồn bốn phương. Một linh hồn chó dữ bị xử lý ngay tại chỗ. Ma kìa, muốn chạy sao? Muộn rồi. Tay chặn nhẹ vào thắt lưng, lấy chiếc chìa khóa ra, ném chiếc nhiếp hồn linh trên dây xích lên không trung. Trung đồng gặp gió liền phình to ra, hóa thành kích cỡ của bóng đá treo lơ lửng trên cao. 6 con ác quỷ lập tức bị định thân tại chỗ, giống như bị điểm huyệt, không thể cử động. Trấn hồn nhiếp hồn. 6 luồng linh hồn vùng vẫy trong vô vọng, trong chớp mắt hóa thành làn khói đen bị hút sạch vào chuông. Tha mạng, tôi là thuộc hạ của Hồng Sâm nương nương, quỳ xuống cho ta. Không tha. Trung thần trở lại kích cỡ hạt đậu, bay về lại tay của Trần Dương. Thằng nhóc, người tiêu đời rồi. Hồng Sâm nương nương là người của Hồng Sơn Quỷ Vương, đang tu luyện ở nhân gian, người dám động vào ta sao? Ngày ấy mà đến thì người chỉ có nước đăng xuất. Một lúc sau, âm khí tan biến, đèn đường đều trở lại bình thường. Tôi đang ở đâu? Tôi là ai? Là con là con trai bố đây. Trần Dương đã cứu bố đấy. Thật là vô lễ quá đi. Trần đại sư mà con dám gọi thẳng tên hủy thế à? Lúc này Trần Dương đang cưỡi xe điện, chở theo lão cổ vẫn còn đang hồn siêu phách lạc, thông thả đi dạo quanh bệnh viện tuần tra. Lão cố này, ông bảo cái bệnh viện cũ xây hơn 60 năm này đã tiện đưa biết bao nhiêu người rồi nhỉ? Ai mà đến cho xề được chứ? Ngày xưa y tế còn kém, mỗi năm không biết bao nhiêu người qua đời ở đây. Người đi nhiều quá thì âm khí sẽ tích tụ nặng nề, không có hơi người trấn áp, tà ma ngoại đạo thì nhau kéo đến đóng quân thôi. Có gì đó sai, cực kỳ không ổn. Tôi cảm nhận được sâu trong bệnh viện ẩn chứa một oán linh cực mạnh. Nếu không xử lý ngay, sớm muộn gì cũng sinh ra một con hồng ý lệ quỷ. Đến lúc đó là tăng thật đấy. Hai người tiếp tục tìm kiếm thêm hơn 1 tiếng đồng hồ, vẫn không thể xác định được vị trí oán linh. Đợi đến khi hai người quay lại phòng bệnh, đèn trong phòng đã tắt từ lâu. Cả nhà Chu Cường đã âm thầm chuyển đi rồi, không lẽ thế chứ? Lão Trần, ông nửa đêm bán mạng giúp nhà họ gọi hồn, vậy mà cái nhà này một câu cảm ơn cũng không có. Chuồn thẳng luôn rồi sao? Sống thế là không ổn chút nào. Người ta trả tiền, tôi bỏ công sức, giao dịch xong phẳng thôi. Khách sáo quá cũng chẳng để làm gì. Tiền họ đưa ông bao nhiêu, đến mai ông sẽ rõ thôi. Hơn 2 giờ sáng, Trần Dương quay về tầng 2 tiệm mai táng. Giao diện hệ thống hiện ra nhiệm vụ mới. Nhiệm vụ, liên lạc với âm sai. Phần thưởng, thần giai +1, tu vi +1 dấu +1.
Cộng một dấu cộng một dấu cộng một dấu cộng 2 cơ à? Hiện tại mình nửa người nửa quỷ, sống ở dương gian, chẳng biết làm sao để liên lạc với đồng nghiệp dưới địa phủ đây. Thôi bỏ đi, cứ tu luyện trước đã, sớm ngày thăng chức ở địa phủ. Lập tức vận chuyển hoàng tuyền luyện thần thuật để tu luyện. Thấm thoát đã qua một đêm. Trần lão bản, tạc thân ở thôn Cừu Khẩu đã được xếp hạng oán linh. Tiền đã chuyển vào tài khoản của anh rồi đấy. Nhớ kiểm tra một chút nhé. Hàng đơn vị, chục, trăm, nghìn, 500.000 tệ. Trời đất, tối qua mình làm hố quá rồi. Lúc này điện thoại bỗng hiện cuộc gọi video. Trần lão bản, nhận được 500.000 rồi chứ? Thật sự đa tạ anh đã ra tay giúp đỡ. Nếu không để tà thần chạy thoát thì hậu họa khôn lường. Giúp đỡ dân lành vốn là bổn phận của tôi thôi. Không đáng để nhắc tới đâu. Hey, sau này quanh vùng Ngô Thành có vụ án tâm linh nào cứ gọi tôi. Gọi là có mặt ngay, thế mới gọi là chuyên nghiệp chứ. Người ta làm ma mà còn có giác ngộ cao thế này. Chứ không như mấy kẻ tu đạo mà ích kỷ, thua xa anh ta nhiều. Đúng rồi, tối qua tôi có đi gọi hồn ở bệnh viện cũ. Thấy âm khí trong đó ngút trời luôn. Còn có oán linh cực mạnh đang hình thành, sớm muộn gì cũng sinh ra lệ quỷ hung ác. Đặc quản cục các anh tốt nhất nên vào cuộc xử lý sớm đi. Sau khi kết thúc cuộc gọi, Vương Lâm lập tức lao thẳng đến văn phòng cục trưởng. Chuyện lớn rồi, phải giúp quân ngay lập tức sao? Gọi cả lão Hà đi cùng nữa, tôi sẽ đích thân đi Ngô Thành một chuyến. Rất nhanh sau đó, chiếc xe Việt dã đen biển số đỏ của đặc quản cục rời khỏi thành phố, hướng thẳng về Ngô Thành. Ha. Lão Trần, cứ để đó là được rồi, đừng khách sáo quá. Chào Trần lão bản nhé. Mẹ tôi tỉnh lại rồi, bà ấy vô cùng cảm kích muốn mời anh bữa cơm đại tiệc. Anh xem ngày nào thì rảnh à? Ăn uống thì thôi đi. Tiện đây tôi cũng nhắc ông một chuyện, âm khí ở công trường của ông vẫn chưa tan hết đâu. Cố tình thi công là sớm muộn cũng có chuyện đấy. Liệu mà thương lượng với chủ đầu tư tạm dừng rồi rút lui đi, đừng có cố đấm ăn xôi, Trần đại sư dặn đấy. Ngay lúc đó, một chiếc xe Việt dã màu đen dừng lại trước cửa tiệm. Vương Lâm nhanh chóng xuống xe, cung kính mở cửa trong. Ngụy Như Phong bước xuống. Ở ghế phụ cũng có một ông lão đi tới. Trần lão bản, đây là Ngụy cục trưởng của phân cục Tây Hạ chúng tôi. Tôi là Ngụy Như Phong, ngưỡng mộ danh tiếng Trần lão bản đã lâu, hôm nay mới có dịp gặp mặt, đúng là khí độ phi phàm. Tôi cũng nghe Vương tiên sinh nhắc đến Ngụy cục trưởng nhiều rồi, đang định lúc nào rảnh sẽ qua bái phỏng, không ngờ ngài lại đích thân tới đây trước. Mời mấy vị vào tiệm dùng trà. Sau khi yên vị trong tiệm, Ngụy Như Phong đi thẳng vào vấn đề, hỏi kỹ về tình hình âm khí ở bệnh viện. Trần Dương liền đem tất cả những gì quan sát được đêm qua kể lại hết, lập tức thông báo cho chính quyền Ngô Thành. Toàn bộ công trường dừng thi công trong nửa tiếng nữa, yêu cầu toàn bộ nhân viên sơ tán, lệnh cho đội an ninh phong tỏa bệnh viện cũ ngay. Người không phận sự miễn vào. Vương Lâm lập tức gọi điện sắp xếp, cục trưởng đặc quản cục đã ra lệnh, thì bên phía chính quyền đều phải nghe theo thôi. Quyền lực lớn kinh khủng thật đấy. Tôi phải về ngay để thu xếp cho công nhân rút đi đây. Trước mắt đã 10 mấy năm rồi, bày trí trong tiệm vẫn y hệt như năm xưa. Năm xưa tôi vừa mới lập phân cục, đã đi bái phỏng khắp các cao nhân tu đạo ở Tây Hạ. Bố tôi cũng là người tu đạo sao? Đạo pháp của Thanh Sáu phái à? Trước đây có lẽ tôi đã đánh giá sai về Trần Dương rồi. Đúng là không có gì là không thể. Ngày xưa tôi đi bôn ba giải quyết chuyện tâm linh, cũng có qua lại nhiều với bố cậu. Ông ấy là người hiền lành, chẳng bao giờ gây thù chuốc oán với ai cả. Năm đó ông ấy đi Cố Thành lo việc, vừa về đã đột ngột lâm bệnh nặng rồi nằm viện luôn. Tôi đã sớm thấy cái chết này có nhiều ẩn khúc, cũng đã nhờ người điều tra qua rồi. Bố chẳng bao giờ nhắc đến chuyện tu đạo với mình cả, tự dưng lại bệnh nặng qua đời, nghi vấn nhiều quá. Xem ra sau này phải đến Cố Thành tìm hiểu chân tướng mới được. Lúc này Vương Lâm quay về báo cáo, mọi mệnh lệnh đã được truyền đi hết rồi, không nên chậm trễ nữa. Chúng ta lập tức tới bệnh viện cũ thôi. Cả nhóm đóng cửa tiệm lên xe, hướng thẳng đến bệnh viện bỏ hoang. Trước cổng bệnh viện cũ, lãnh đạo và các bộ phận liên quan đã có mặt đông đủ. Hiện trường đã căng dây cảnh báo phong tỏa toàn bộ khu vực. Công nhân cũng đang trật tự sơ tán. Trần Dương, Ngụy Như Phong, Vương Lâm và Hà Vạn Trung, 4 người tiến vào trong bệnh viện. Một luồng khí lạnh thấu xương lập tức ập tới. Hà Vạn Trung lấy ra pháp khí la bàn bát quái bằng đồng, đầu ngón tay kết ấn kích hoạt đạo văn, kim la bàn bắt đầu xoay loạn xạ như điên. Đạo văn phát ra ánh sáng nhàn nhạt. Bên ngoài bệnh viện nắng gắt rạng rỡ, nhưng bên trong lại lạnh đến run người, chỉ vì trong này đang có thứ không nên thức tỉnh. Âm khí nồng nặc thật đấy. Kim chỉ hướng hoàn toàn mất kiểm soát rồi, bị quá nhiều oán linh và tà khí quấy nhiễu. Cái kim này cứ xoay như cái đĩa nhạc ấy, chẳng còn độ chính xác nào nữa rồi. Đều là những linh hồn bệnh nhân chết oan tích tụ thành thôi, không có khả năng sát thương mấy đâu. Chút nữa tôi sẽ siêu độ cho họ một thể. Mấy đứa không nghe lời, tối qua tôi đã dạy dỗ bằng nắm đấm xong xuôi hết rồi. Hàng chục linh hồn đang tụ tập lại, còn phải đề phòng oán linh đang ẩn nấp nữa. Rất khó để định vị được nguồn gốc của chúng, dương khí mạnh quá, mấy con quỷ yếu ớt không dám lộ diện đâu. Tiến vào tòa nhà nội trú, bọn chúng sẽ hiện hình trong bệnh viện thôi. Mọi người cùng bước vào khu nhà nội trú đã được cải tạo. Trần Dương vừa liếc mắt đã thấy một bóng ma vượt qua trần nhà. Chính là ở đây, Hà lão. Ông lập đàn dẫn hồn đi, gọi tất cả âm hồn lại đây cho tôi. Trần lão bản, thế này mạo hiểm quá rồi. Hàng chục âm hồn, lại còn có oán linh ẩn nấp. Dẫn hồn bừa bãi chẳng khác nào tự chui đầu vào lưới. Chúng ta đến đây không phải là để tìm oán linh sao? Tiện thể tóm gọn cả mẹ luôn cho nhanh. Chẳng lẽ ngài định nghe một con quỷ nói đạo lý à? Hà Vạn Trung đành bất lực gật đầu, lấy kiếm đào mộc và đồ nghề pháp sư ra, lập tức lập đàn tại chỗ.
Khởi. Cấp cấp như luật lệnh. Tiếng hô vừa dứt, trong tòa nhà lập tức có gió lạnh rít lên, cái lạnh bao trùm cả dãy hành lang. Chiếc nhiếp hồn linh bên hông Trần Dương rung động dữ dội, phát ra những tiếng len keng thanh thúy không ngừng. Cuối cùng cũng đến rồi đấy. Hành lang ánh sáng mờ ảo, gió âm cuốn theo khí lạnh len lỏi vào từng thớ xương. Kim la bàn trong tay Hà Vạn Trung xoay tít mù tại chỗ như phát điên. Vương Lâm lập tức vận khí hộ thân. Lão Hà, mau cất nó đi thôi. Cái la bàn này mà cứ xoay tiếp như vậy là nổ tung thành phế liệu ngay tại chỗ đấy. Từ bốn phương tám hướng trong hành lang, vô số bóng ma hiện ra, kẻ thì bò lồm cồm trên trần nhà, kẻ thì xuyên tường chui ra từ thùng rác, đứa thì khóc lóc thảm thiết, đứa thì lầm bầm lầu bầu lầm bẩm. Tất cả bắt đầu vây quanh lấy họ, nhưng lại bị dương khí mạnh mẽ của Ngụy Như Phong chặn lại. Sợ hãi rụt hết cả lại. Này định làm cái gì thế hả? Chúng ta gọi linh hồn ra là để nói chuyện tử tế. Mọi người thu bớt khí thế lại đi nào, đừng có làm mấy nhóc này sợ đến phát khóc lên chứ. Các đại ca đại tỷ, ông bà cô bác và các bạn nhỏ đừng hoảng sợ. Chúng tôi đều là người tốt, không bắt nạt ma đâu. Tối qua tôi còn đốt tiền vàng cho mọi người rồi mà. Ông đừng có lại gần đây. Tối qua tôi thấy cái chuông của ông rồi. Làng cải đã thu hết mấy anh em rồi. Dữ dằn quá đi à. Ê em gái đừng sợ nhé. Anh đây không phải người xấu đâu. Tối qua anh xử lý đều là lũ ác quỷ hay làm bậy thôi. Bọn chúng đáng bị như vậy mà đúng không? Tôi không bắt nạt người hiền lành đâu. Vong hồn kia, đừng có tiến thêm bước nữa. Cậu ta trông dữ dằn lắm đấy. Còn lại gần đây là chúng tôi không khách sáo đâu đấy nhé. Hay thật đấy, mình đường đường là âm sai địa phủ mà lại bị mấy con tiểu quỷ tầm thường này đe dọa sao? Lại còn định ném tay chân vào mình nữa chứ. Đúng là cho mặt mũi mà không biết điều. Trần Dương vung tay ra sau thắt lưng, nhiếp hồn linh bay vút lên trời, phình to thành một quả cầu lớn treo lơ lửng giữa không trung. Ánh sáng lạnh lẽo trấn áp cả một vùng hành lang u tối. Tất cả âm hồn lập tức bị đóng băng tại chỗ, không thể cử động được dù chỉ một chút. Trời ơi, pháp bảo kìa. Đây chẳng lẽ là nhiếp hồn linh huyền thoại của địa phủ, bảo vật của âm sai sao? Thứ thần vật này có tiền cũng chẳng mua nổi đâu. Cậu ta chỉ là một hồng y lệ quỷ mà sao có được nó chứ? Ồ, Hà lão cũng nhận ra món bảo bối này sao? Trong đạo kinh gia truyền của tôi có ghi chép về nó mà. Nó nổi danh ngang hàng với tòa hồn diện và khốc tăng bồng đấy, là pháp bảo độc quyền của các sếp lớn dưới âm phủ. Các ngươi cũng nghe thấy rồi đấy, đây chính là nhiếp hồn linh, đứa nào dám quậy phá nữa là ta sẽ luyện cho các ngươi hồn bay phách tán luôn đấy. Nghĩ đến việc lúc còn sống các ngươi chịu nhiều bệnh tật, sau khi mất lại bị kẹt lại chỗ này, ta tha cho các ngươi một con đường, tự mình đi siêu độ đầu thai đi. Đại ca ơi, siêu độ là cái gì thế à? Chúng tôi thực sự không hiểu mà. Siêu độ ấy hả? Để tôi giải thích cho mà nghe. Siêu độ là giúp các ngươi thoát khỏi bể khổ, đi vào địa phủ để luân hồi chuyển kiếp đó. Nếu tôi mà tự siêu độ được cho mình thì tôi đã chẳng phải vất vưởng ở đây mấy chục năm rồi. Tôi chỉ biết siêu độ bằng nắm đấm thôi, chứ siêu độ kiểu chính thống thì làm thế nào nhỉ? Hà lão, không phải ông biết vãng sanh chú sao? Mau dạy tôi vài câu đi, để tôi làm mỏng một chút rồi tiễn bọn họ đi. Tôi chỉ có nửa cuốn kinh rách thôi, mà cũng chỉ nhớ được mỗi một đoạn vãng sanh chú thôi đấy. Hơn nữa bây giờ đường âm dương đã bị cắt đứt rồi, vong hồn ở nhân gian căn bản là không xuống được dưới kia đâu. Siêu độ cũng chẳng có tác dụng gì đâu. Được hay không thì cũng phải thử mới biết chứ. Chẳng lẽ lại xử lý hết đám vong hồn hiền lành này sao? Mau dạy tôi khẩu quyết đi nào. Đến đây. Tới luôn đi. Tôi chuẩn bị trổ tài đây. Mọi người lùi lại đằng sau một chút nhé. Mấy nhóc thì mau về nhà của mình đi nào. Khai đàn làm phép, mong cho chúng sinh sớm được giải thoát.